Chào các bạn đã quay trở lại với cái kênh Thanh Cooking, món chay ngon. Giờ mà đây nè các bạn, đây là kết quả thành phẩm của mình sớm giờ nè các bạn. Bạn thấy hấp dẫn ha. Đây là cái món dưa heo chay mình chiên tỏi ớt đó các bạn. Gia vị của nó thì nó hơi cay cay ha, nó hơi mặn mặn, nó hơi ngọt ngọt, ăn rất là bắt các bạn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là da heo chiên tỏi ớt nha các bạn. Trước tiên thì mình sẽ giới thiệu với các bạn đây là cái món da heo chay nè các bạn. Cái này mình đã ngâm nó mềm như thế này rồi nè. Các bạn ngâm nó rất là mau mềm, ngâm chỉ cần 5 phút là nó đã mềm rồi đó các bạn. Đây là 100g da heo ha. Tiếp theo gia vị thì mình sẽ có đây là tép tỏi ha, 3 trái ớt. Đây là 1 muỗng canh đường nè các bạn. Đây là 2 muỗng súp ha, 2 muỗng súp ớt bột, 1 muỗng canh ớt bột, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước mắm chai nha các bạn. Rồi mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Trước tiên thì chúng ta sẽ đem sắc tỏi, băm tỏi này nhuyễn trước nha các bạn. Các bạn nào mà thuần chay mà không có ăn được hành tỏi thì các bạn có thể thay thế bằng hành bơ rô nha. Thì mình đã bằm xong rồi, tỏi ớt giờ mình đã bằm xong rồi nè các bạn. Giờ mình sẽ đi chiên da heo thôi nha. Các bạn bắt cái chảo lên ha, trên bếp cho nó nóng các bạn, mình sẽ chế dầu vô nha. Các bạn chế nhiều nhiều dầu á, khoảng 1 bát nữa mình chiên cái phần da heo chay của mình, nó sẽ dễ giòn hơn nha các bạn, để cho dầu mình nó nóng thiệt nóng nha. Trong thời gian mà mình đợi cái phần dầu của mình nó nóng các bạn thấy những cái miếng da chay heo chay này nó hơi lớn như thế này thì các bạn cắt ra chừng cái miếng mình vừa ăn nha. Cắt như thế này là được rồi đó các bạn. Các bạn cắt như thế thì cho đến hết cái phần cái dĩa da heo này của mình nha. Để dài quá thì mình rất là khó ăn các bạn. Rồi giờ thì mình đã cắt xong rồi đó các bạn, còn dầu của mình thì nó đã rất là nóng rồi ha. Thì mình sẽ để vô mình chiên thôi. Dầu của mình nó đã rất là nóng rồi nè các bạn thấy mình để chiếc đũa vô nó bắn tim bọt lên rất là nhiều ha. Các bạn để vô thì các bạn nhớ vớt liền ra nha, để nó dễ bị cháy khét đó các bạn. Chiên này thì mình chiên rất là mau.
các bạn thấy không, mình chỉ để vô một xíu là nó đã vàng hết rồi nè các bạn. Đó ha, mình sẽ gấp nó hết ra. Để các bạn để hơi lâu cái bắt đầu nó bị khét á. Các bạn chiên như vậy thì lần lượt mình chiên cho đến hết cái dĩa da heo của mình nha. Mình cắt vậy mà nó còn nở bự ra nữa nè các bạn thấy không. Khi mà dầu của mình nó đã rất là nóng rồi đó các bạn ha, thì các bạn sẽ dặn lửa nhỏ xuống nha. Nếu mà các bạn để lửa mà nó lớn quá thì dầu của mình nó nóng và lửa nó lớn nữa thì nó rất là mau bị khét nha các bạn. Các bạn dặn lửa nhỏ nhất xuống luôn. Trong thời gian mà mình chiên á các bạn, chiên da heo ha, thì giờ mình sẽ pha cái nước sốt nha. Mình sử dụng một muỗng canh nước mắm chai nè các bạn. Mình sử dụng cái muỗng này nè ha. Rồi, tiếp theo đó thì sẽ là bột ớt nha các bạn. Mình sẽ sử dụng hai muỗng canh này. Nửa muỗng cà phê bột ngọt nha các bạn. Một muỗng canh đường ha. Một muỗng canh tương ớt luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ quậy đều lên. Là xong rồi đó các bạn. Rồi bây giờ mình đã chiên xong rồi nè các bạn. Các bạn thấy nó vàng ha, rất là giòn nha các bạn. Bạn thấy mình vẽ lết chết ha. Nó đã nóng rồi đó các bạn. Mình sẽ cho dầu vô nha. Mình sẽ cho 2 muỗng canh dầu ăn vô các bạn. Để mình khử tỏi nha. Mình sẽ cho hơn phần nửa tỏi cho các bạn. Các bạn mà để lửa tỏi vô trong chảo ha, mà các bạn vừa hạ lửa nhỏ xuống, để dầu nó nóng quá thì tỏi của mình nó sẽ bị cháy khét đó các bạn. Tỏi của mình thì nó đã vàng rồi, bây giờ mình sẽ cho cái phần này vô. Bây giờ nha, cái phần nước sốt này mình cũng sẽ cho nó vô luôn các bạn. Các bạn nhớ đảo đều tay nha, bạn lửa thiệt nhỏ xuống nha các bạn, cho nó thấm đều hết gia vị của vô trong này nha. Rồi phần tỏi với ớt thì mình sẽ cho vô luôn nha các bạn. Khi các bạn mà đảo đều tay, khi mà những cái miếng này nó khô hết ha, thì mình sẽ tắt bếp nha.
Nếu mà nhà của các bạn mà có em nhỏ mà nó có cho các em nhỏ ăn á thì các bạn để ớt ít là thôi nha, để nó cay quá mình sẽ ăn không được, các em nhỏ ăn không được ha. Bây giờ mình sẽ thử nó như thế nào nha các bạn. Những cái gia vị thì nó đã thấm vô đây thì nó cũng đã vừa cái đó các bạn, nó vừa với khẩu vị của gia đình mình. Còn khẩu vị gia đình của các bạn như thế nào á thì các bạn đã tăng giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình ha. Và cái món da heo chiên tỏi ớt của mình vậy thì nó đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.